Tài xế của công ty ông Trần Hải tử nạn bí ẩn. Vợ tài xế đến nhờ quản lý Hồ đòi bồi thường 3 triệu. Kết quả tôi phát hiện ra âm mưu bên trong, nên tôi dẫn Tiểu Hổ đến gặp quản lý Hồ ở nhà và buộc hắn phải nói ra sự thật về vụ tai nạn xe của tài xế. Ai ngờ đằng sau lại phức tạp hơn, chắc chắn là chết trong tai nạn thật. Nếu không thì bị người ta hại chết. Võ Tổng, nếu anh đã biết hết rồi, vậy tôi cũng không cần vòng vo với anh nữa. Tôi có người chống lưng ở đằng sau. Nếu anh khôn ngoan thì đừng can dự vào chuyện này. Nếu không thì ngay cả anh cũng bị liên lụy. Hồ Trường Hưng có vẻ tự tin quá đáng, lại một lần nữa xác nhận suy nghĩ của tôi. Chủ mưu bên trong chính là Vương Ngọc Đào và Tần Vạn Dung. Không phải là tôi coi thường anh, nhưng anh vẫn chưa đủ tư cách đe dọa tôi. Nhân tiện nói thêm với anh, dù ai chống lưng phía sau anh cũng phải chịu trách nhiệm. Hồ Trường Hưng nghiến răng, ánh mắt hung dữ nhìn tôi. Tiểu Hổ tát vào mặt hắn một cái làm tê cả mặt. Sợ ai đây? Ông chủ tổng là người mà anh không thể hù dọa được. Tiểu Hổ, đêm nay mệt mỏi rồi, anh ở đây trông coi họ. Đừng đi đâu cả, ngày mai chờ điện thoại của tôi. Yên tâm, tôi sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Nói thật, cái chết của Trương Hòa, quá trình phức tạp vượt quá dự đoán của tôi. Nhà họ Vương có thể thách thức nhà họ Hạ, sức mạnh của họ Vương chắc chắn là thứ tôi không thể lay chuyển được. Việc này nhà họ Hạ không thể ra mặt. Sáng hôm sau, tôi gọi điện thoại cho Hạ Vũ Đình, không mất nhiều thời gian. Hạ Vũ Đình lái xe đến. Có chuyện gì? Nói nhanh đi, đừng làm lãng phí thời gian của tôi. Tôi mở cửa xe, lên ghế phụ lái. Giọng điệu Hạ Vũ Đình càng lạnh hơn. Ai bảo anh lên xe? Đi ra nào. Ha ha ha. Cô Hạ, lần đầu gặp mặt. Cô đã hứa, xong việc với nhà Tần sẽ không làm tôi thiệt thòi. Bây giờ tôi chỉ cầu xin cô Hạ giúp tôi một việc. Hừ, muốn làm gì? Hôm qua ở công ty Trần Hải có người chết. Theo bằng chứng tôi nắm được, kẻ chủ mưu sự việc này chính là Vương Ngọc Đào, bạn trai của Tần Vạn Dung. Bằng chứng gì? Hồ Trường Hưng tự mình nói. Thực ra, Hồ Trường Hưng chẳng nói ra tên Vương Ngọc Đào, nhưng mọi nghi ngờ đều đổ lên đầu hắn. Vậy anh muốn tôi giúp gì? Làm Vương Ngọc Đào tha cho nhà Trần. Cái chết của Trương Hòa có nhiều uẩn khúc, dù nó xảy ra khi làm việc, nhưng tôi cảm thấy Trần Hải không nên chịu trách nhiệm toàn bộ. Hồ Trường Hưng và Lý Lý nên chịu trách nhiệm chính. Hồ Trường Hưng dựa vào đâu mà phải chịu trách nhiệm chính? Anh có bằng chứng nào chứng minh Trương Hòa bị Hồ Trường Hưng hại chết? Hay là Hồ Trường Hưng tự thú nhận? Pháp luật yêu cầu có bằng chứng mới kết tội được, chứ không phải anh nghĩ thế nào thì xử thế nấy. Tôi không khỏi nhớn mày. Hạ Vũ Đình liếc mắt nhìn tôi, đem theo những bằng chứng anh thu thập được. Tôi đưa anh đi gặp Vương Ngọc Đào trước. Còn việc Trần Hải kia, tôi sẽ liên hệ người giúp hắn đi kiện. Tôi không khỏi ngạc nhiên nhìn Hạ Vũ Đình. Chợt tôi nghĩ, người phụ nữ này cũng không đến nỗi đáng ghét lắm. Sau vài 10 phút, Hạ Vũ Đình dừng xe trước một biệt thự. Đây chính là dinh thự nhà Vương. Hạ Vũ Đình không vào mà gọi điện cho Vương Ngọc Đào bằng điện thoại. Sau vài phút, một cặp nam nữ trẻ ra ngoài. Người phụ nữ chính là Tần Vạn Dung. Vương Ngọc Đào chưa đến 30 tuổi và là một người tài năng. Thấy Vương Ngọc Đào kéo tay Tần Vạn Dung ra, Hạ Vũ Đình cũng xuống xe. Tôi cũng vội vã xuống xe. Vũ Đình, lâu rồi không gặp. Khóe miệng Vương Ngọc Đào nhếch lên, lộ ra nụ cười tự tin. Có việc gì mà tìm tôi vậy? Hạ Vũ Đình không nói mà nhìn tôi một cái. Chúng tôi đến vì vụ tai nạn hôm qua. Tôi rút điện thoại ra, tìm ảnh Hồ Trường Hưng. Vương Ngọc Đào, người này anh quen chứ? Hắn ta đã thừa nhận cái chết của Trương Hòa liên quan đến anh, chứng cứ rõ ràng. Hy vọng anh có thể làm sáng tỏ công bằng cho Trần Hải. Vương Ngọc Đào cầm điện thoại của tôi xem, rồi nhẹ nhàng cười một cái, rồi trả lại điện thoại cho tôi. Tai nạn gì? Nói rõ hơn đi. Hôm qua, một tài xế của công ty Trần Hải gặp tai nạn khi vận chuyển hàng. Người chết rồi. Trần Hải là ai? Tần Vạn Dung đã nói gì đó với Vương Ngọc Đào. Sau khi nghe xong, Vương Ngọc Đào nói với tôi, hóa ra anh chính là Võ Tổng. Gần đây tên anh được nhắc đến nhiều đấy. Hôm nay cuối cùng cũng gặp được người thật rồi, nhưng tôi hiện giờ chưa rảnh chơi với anh. Các anh đi đi. Mạng người quan trọng, nhưng từ miệng anh nói ra thì coi như không có chuyện gì. Khuôn mặt Vương Ngọc Đào cũng dần trở nên lạnh lùng, đôi mắt sâu thẳm áp sát nhìn thẳng vào tôi. Ánh mắt của anh ấy khiến tôi không tự chủ được thấy lo lắng. Võ Tổng nói rất đúng. Mạng người quan trọng, không thể coi thường. Vương Ngọc Đào, tôi sợ rằng không phải anh muốn làm yên được thì có thể yên được. Vậy cô muốn thế nào? Vương Ngọc Đào bất ngờ nhìn Hạ Vũ Đình, mặt không đổi sắc. Cô vẫn muốn giúp hắn ta à? Hạ Vũ Đình, chúng ta quen biết từ bé. Dù gia tộc không hợp, nhưng giữa chúng ta chưa bao giờ xảy ra chuyện không vui. Tính tình tôi cô hiểu rõ. Ai tôn trọng tôi thì tôi tôn trọng lại. Nếu ai muốn kiếm chuyện thì tôi cũng sẵn sàng đấu tới cùng. Trùng hợp là tôi cũng như anh vậy. Tôi chưa bao giờ sợ ai. Nói vậy, cô sẽ lo xử lý vụ này. Tất nhiên, Hạ Vũ Đình không do dự chút nào. Nói thật, cô ấy giúp đỡ tôi thế này, tôi cũng cảm động lắm. Vậy thì tôi sẽ đi cùng các người một chuyến. Người ở trên điện thoại ở đâu? Đưa tôi đến gặp hắn ta. Lúc này tôi bất chợt có cảm giác không lành. Sau đó, chúng tôi, 4 người thẳng tiến đến nhà Hồ Trường Hưng. Tiểu Hổ và hai tay sai canh gác ở đây. Anh Tổng, từ khi anh rời đi tối qua, chúng tôi luôn canh gác sát sao ở đây. Thời gian qua hắn ta không đi đâu cả, cũng chưa gọi điện cho ai. Vất vả rồi. Hạ Vũ Đình nhìn Hồ Trường Hưng, cô ấy liền vào phòng khách ngồi xuống. Vương Ngọc Đào chỉ vào Hồ Trường Hưng nói, Võ Tổng, người đàn ông trong điện thoại của cậu chính là hắn. Chính hắn nói với cậu tôi là chủ mưu. Tôi gật đầu. Không đợi tôi nói, Vương Ngọc Đào quay lại nhìn Hạ Vũ Đình, rồi đứng dậy. Hạ Vũ Đình, chúng ta quen biết nhau nhiều năm như vậy, cô cho tôi cảm giác như cô là một người phụ nữ thông minh.
Nhưng qua sự việc hôm nay, tôi mới biết, ngay cả người thông minh cũng có lúc mắc sai lầm. Lúc này, Hạ Vũ Đình cau mày, ánh mắt cũng có vài phần nghi ngờ. Hôm nay cô tự kiếm chuyện, thì mọi hậu quả đều phải do cô chịu trách nhiệm. Hỏi hắn xem, tôi có từng gặp hắn trước đây chưa? Có một tiếng nổ lớn trong đầu tôi, như sét đánh trong trời quang. Vương Ngọc Đào chưa từng gặp Hồ Trường Hưng, nghĩa là chuyện này không liên quan gì tới Vương Ngọc Đào. Tôi hoàn toàn hóa đá. Hạ Vũ Đình vội chạy tới trước mặt Hồ Trường Hưng. Kẻ điều khiển người phía sau có phải hắn không? Tôi hoàn toàn không quen biết hắn. Các người muốn làm gì vậy? Nếu dám thì cứ giết tôi đi. Điều đó không thể xảy ra. Tôi bất ngờ lao tới kéo cổ áo Hồ Trường Hưng. Hồ Trường Hưng, đừng tìm cách chối tội. Hôm qua tôi đã nghe thấy anh gọi điện với hắn. Chính tai tôi nghe thấy anh nói là Vương thiếu gia. Anh biết ở Long Thành có bao nhiêu người họ Vương không? Chỉ vì một câu Vương thiếu gia anh đã kết luận là hắn sao? Võ Tòng, tôi thấy nào anh hình như không phát triển đầy đủ. Tôi hoàn toàn không biết hắn là ai cả. Hơn nữa, cái chết của Trương Hòa vốn là một tai nạn mà thôi. Lúc này tôi mới giật mình hiểu ra rằng tôi đã sa chân vào một cái bẫy. Vương Ngọc Đào để chứng minh sự trong sạch của mình, cũng lấy điện thoại ra tìm lịch sử cuộc gọi cho Hạ Vũ Đình xem. Hạ Vũ Đình, Võ Tòng, chỉ vì 3 từ Vương thiếu gia mà ngay lập tức xác định tôi là kẻ chủ mưu. Cô thậm chí còn tin. Nét mặt của Hạ Vũ Đình trở nên ngơ ngác, quay đầu lại nhìn tôi, ánh mắt lạnh buốt. Vương Ngọc Đào, thật sự rất xin lỗi, tôi chưa nắm rõ sự việc, vì vậy mới sai lầm, xác định việc này liên quan đến anh. Hy vọng anh không để ý, tôi không chấp nhận lời xin lỗi của cô. Tôi là thành viên của gia tộc Vương, vu cáo tôi, đó là vu cáo gia tộc Vương, trừ khi cô công khai xin lỗi gia tộc Vương. Nếu không, tôi sẽ dùng pháp lý bảo vệ quyền lợi của mình. Cô chỉ có 3 tiếng đồng hồ, cô tìm cách gì để xin lỗi chúng tôi đi. Nếu trong khoảng thời gian này, tôi không thấy lời xin lỗi công khai, thì gặp lại tại tòa án. Vạn Dung, chúng ta đi. Nói xong, Vương Ngọc Đào dắt Tần Vạn Dung đi. Võ Tòng, tất cả đều là nhờ công của anh đấy. Hạ Vũ Đình tức giận lắm rồi, mạnh mẽ đá tôi một cái. Chuyện này là tôi quá bất cẩn rồi. Hạ tiểu thư, cô tiếp tục đấm đi, chỉ cần cô giải tỏa cơn giận, đấm chết tôi cũng được. Đấm anh, tôi còn nghĩ tới chuyện giết anh nữa kia. Nếu nhà Hạ công khai xin lỗi, anh biết điều đó sẽ có nghĩa là gì không? Tên khốn này, lúc này tôi cũng tức lắm rồi. Giây tiếp theo tôi lao thẳng về phía Hồ Trường Hưng, tìm điện thoại của hắn, mở lịch sử cuộc gọi. Trong khoảng thời gian đó, tìm thấy số điện thoại không có ghi chú, gọi ngay, điện thoại được bắt máy ngay. Quản lý Hồ, công việc đã xong chưa? Người bắt máy điện thoại lại là Chu Băng, con trai cả nhà họ Chu, người mà Hạ Vũ Hà hậu thuẫn.